Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh của mình nha. Và cái video này đáng lẽ là nó dính tới cái phần trước, nhưng mà phần trước mệt quá cho nên cắt qua phần thứ hai này. Và Quang sẽ ghép ngày thứ hai và ngày thứ ba trong một cái video, nguyên một cái cuộc hành trình dài đến những nơi rất là thú vị luôn. Đầu tiên thì buổi tối nay mình sẽ đi chợ đêm, xem chợ đêm Phú Quốc nó sẽ có những cái món nào đặc biệt hay không nha. Đó, nó có hai cổng đấy các bạn thấy không? Vào cổng này đi một vòng sẽ ra cổng kia, tại vì nó thông với nhau. Rồi ở các gian hàng đầu tiên thì chúng ta có thể thấy nó ở đây người ta bán là dừa sáp và thốt nốt. Đây có lẽ là đặc sản của Bến Tre và ở An Giang ấy nhỉ. Thốt nốt nổi tiếng ở An Giang, mình đi nhiều lần An Giang rồi. Còn dừa sáp thì ở Bến Tre ha. Rồi có những loại kem cuộn Thái Lan. Ở các chợ đêm thì các bạn có thể thấy hầu như ở đâu cũng có kem cuộn hết. Quần áo, giày, dép, hầu như tất cả mọi thứ nào đó để làm lưu niệm thì nó đều có ở đây hết, và đều in chữ Phú Quốc cho các bạn hết. Ở đây mình thấy khá là nhiều cái phần mà nước thốt nốt và dừa sáp ấy. Ngoài ra bên cạnh đó thì các bạn có thể một cái đặc trưng ở đây, một cái đặc sản ở đây các bạn có thể thấy nữa, đó là đậu phộng. Đậu phộng ở đây họ chế biến rất là nhiều mùi vị, gần 30 vị á các bạn. Cay có, ngọt có, mặn có, hương matcha cũng có nè, rồi tỏi, bơ tỏi cũng có nè, rồi đường, sữa, dừa, nói chung là rất là nhiều vị. Đậu phộng người ta ngào với người ta ướp, người ta tẩm gia vị á, rất là thú vị nha. Ngoài này thì được mời ăn miễn phí khá là nhiều về cái phần đậu phộng. Rồi bên cạnh đó cũng có rất là nhiều hải sản, các bạn có thể đến đây để ăn thử ở đây ha. Nhưng mà nhiều anh hướng dẫn viên du lịch thì khuyên là không nên ăn hải sản ở chợ đêm này. Ngoài ra thì các đặc sản làm từ trái sim, ví dụ như rượu sim, mật sim, kẹo sim, mứt sim thì cũng là một cái đặc trưng ở đây. Và tiêu cũng vậy, có nguyên cả một vườn tiêu, nhưng mà trong cái đợt đi lần này thì mình chưa có cơ hội ghé cái vườn tiêu, nhưng mà vườn sim thì có nha. Ở cuối video thì các bạn có thể thấy. Ngoài ra thì mình sẽ được đi đến một cái nơi là chế tác ngọc trai nữa, các bạn có thể xem ở cuối video. Rồi cái con này đẹp ha, ngon. Con này, nhìn cái con này thì nhum phải không mọi người? Nhìn con này đã nhớ tới video của anh Khoa Búp nha. Nhớ cái mùa dịch năm ngoái là coi video của anh Khoa Búp liên tục luôn. Mấy con cá sấu nhìn hài vãi mọi người. Cái chị nhân viên ở đây thì chị nói đây là da cá sấu thiệt. Cái nón cá sấu này thôi đã có giá là 5,5 triệu rồi đó, cái nón đó, huống chi da con cá sấu. Để mình mua thử cái ly dừa sáp, nước dừa sáp với lại thốt nốt. Giá thành cũng khá là không phải là đắt mà cũng không phải là rẻ nữa, giá 40.000 cho một ly. Tại vì dừa sáp thì mình thấy nó giá cũng khá giá trị, một trái là 100 mấy 200 rồi. Mình cũng ăn thử coi như thế nào. Rồi sáng hôm nay thì mình tiếp tục cái cuộc hành trình đi đến một quán cà phê trên đồi cũng rất là nổi tiếng tại Phú Quốc, đó là cà phê Chuồn Chuồn. Thì chủ yếu ở đây người ta bán wheel chứ không phải là bán nước. Bởi vì một ly nước ở đây giá thành của nó khá là cao, bởi vì họ xây dựng trên một cái ngọn đồi, cho nên họ chủ yếu là lấy tiền từ cái wheel đó. Cái view rất là đẹp, khung cảnh hầu như toàn thành phố các bạn có thể quan sát được ha. Ly nước ở đây mình uống ly sô-cô-la đá là giá 80.000, ly cà phê đá là giá 55.000. Giá có thể thay đổi theo từng thời điểm, mình báo giá là hôm mình uống nha. Cho cái câu này nghe quen quá. Cái câu này thường tư vấn xe. Rồi các bạn có thể thấy ở ngoài biển khơi này rất là rộng luôn nè. Đó. Và đặc biệt nữa là mình thấy có một cái con sông nhỏ nhỏ, có những con tàu đánh cá đầu cập bến, nhìn rất là thơ mộng, nó nằm ở giữa lòng thành phố như thế này. Rất là đẹp ha. Rồi điểm đến mà mình mong đợi nhất trong cái chuyến đi Phú Quốc này đó là Rain World. Đó, ok, mời các bạn cùng vào tham quay cái không gian ở ngoài cái đã. Rất là đẹp nha, có mấy cái hình đầu người, có nước chảy nữa nè. Đó, nhìn ấn tượng dữ lắm mọi người. Còn toàn bộ cái công trình kiến trúc này mình quan sát hình như là bằng tre, bằng nứa. Mình mới đầu mình tưởng là bằng gỗ nhưng mà không, là bằng cây. Mà cây cũng là gỗ. Ở đây thì người ta chạy xe đạp điện là nhiều, thuê xe đạp điện. Trong này có xe điện luôn các bạn, trong này có xe điện miễn phí luôn nha. Bữa hổm hỏi anh tài xế chạy Grab ra đây á, anh chở ra đây thì anh nói trong này chỉ thuê xe đạp điện chứ không có xe điện, nhưng mà thực tế ở đây là có xe điện luôn. Ở Phú Quốc là có Grab
gặp taxi luôn, là các bạn có thể đi đến đây và vào cổng này nè, lưu ý vào cổng miễn phí nha. Và sau khi các bạn đi xong sẽ có xe buýt đưa ngược trở lại thành phố miễn phí. Các bạn chỉ tốn tiền xe đi từ cái resort, từ khách sạn của các bạn đến điểm này thôi. Còn hoàn toàn tất cả mọi thứ còn lại miễn phí, trừ khi nào các bạn thuê xe đạp hoặc các bạn có ăn uống gì trong này thôi. Rồi cùng mình tiến vào ở bên trong, xem bên trong này có như là xem trên mạng hay không nè. Hôm nay thì trời lất phất mưa, nói chung rất là mát. Từ hôm qua đi du lịch, từ hôm qua tới bây giờ là bữa nào cũng mưa hết trơn. Nhưng mà được cái là mưa nhỏ rồi trời lại mát, rồi mưa nhỏ là trời lại mát, chứ không có nắng nên cũng đỡ. Mình thì mình cũng sợ nắng, nắng dễ kiệt sức lắm, tại đi bộ nhiều á, nên trời mát vậy đây, lâu lâu mưa thì chú thôi. Ngoài này mình thấy có cái đền gì không biết, cái đền Hùng hay đền gì cũng không biết. Rồi mời mọi người vào trong này nha. Đẹp lắm mọi người ạ, đẹp lắm luôn. Nhìn trên các video trước hoặc là các hình ảnh thì mình cứ nghĩ là nó nhân tạo các thứ đâu, không. Những cái công trình này nhìn ngoài nó rất là đẹp. Mặc dù mình thấy nó rất là giống thành phố Venice của Ý, Italia, nhưng mà thật sự là Việt Nam mình cũng rất là tiến bộ rồi đó, nhìn rất là đẹp. Tập đoàn Vingroup ha. Cái này Genworld không biết phải của Vingroup không nha. Đẹp lắm mọi người ơi, khung cảnh y hệt như trong phim. Thậm chí ở đây cái nhạc mình ghép hiện tại là nhạc không phải là nhạc chính xác ở đây, nhưng mà mình sợ bị đánh bản quyền nên mình ghép một cái bản nhạc khác cũng gần giống tương tự cho phù hợp với bối cảnh ở đây. Nhưng ở đây các bạn đi đến đâu là sẽ có nhạc đến đó, và nhạc rất là phù hợp. Nhạc nó giống như là trong mấy phim cổ tích ngày xưa á, như phim Lọ Lem hoặc là phim mà Chàng Rượu Nhà Thờ Đức Bà, hay là phim cái gì cái gì công chúa bọc quái quật gì đó. Nói chung là cái nhạc của nó rất là Tây phương, rất là cổ điển. Đi đến đâu là có âm thanh tới đó, có dòng sông đi theo đến đó lặng lẽ. Hai bên bờ là những cái ngôi nhà mà trong đó người ta đang cùng có kinh doanh nữa nha. Và có cái dịch vụ thuê xuồng. Rất tiếc là tụi mình chuẩn bị thuê xuồng thì trời lại mưa, phải đi đục mưa nữa, và nó không có kịp giờ đi về khách sạn, về resort đi cho một cái chuyến mới nữa. Và cũng vì kẹt trời mưa cho nên là không có đi được đến cái tháp đồng hồ ở phía cuối con đường nha. Không biết là ở trong đó có cái gì, nhưng mà ở ngoài này thì thấy rất là đẹp rồi đó mọi người. Có cái nhà gấu tích đi nữa kìa. Cái nhà gấu đó thì vào trong mới mua vé, mình không có vào. Đĩ nghèo khổ mà. Bây giờ mọi người, bây giờ vào cổng là miễn phí, nhưng mà mình nghe đâu là sau ngày 30 tháng 4 thì bắt đầu họ sẽ thu phí vào cổng. Tiền vé có thể lên đến từ 500 cho đến 800.000 đồng. Thì cũng khá là đắt đỏ. Bây giờ có miễn phí, bạn nào có cơ hội thì hãy đi nha. Đó, những bạn họa sĩ, không biết mấy bạn vẽ hay mấy bạn đồ không, nhưng mà có bạn nữ thì nhìn mình thấy ghê không? Dễ thương dễ sợ. Nè, ở đây có dịch vụ thuê thuyền nè. Không biết là bao nhiêu nữa, tới giờ chưa có cơ hội đi, nhưng mà với cái thời tiết mà mát mẻ dễ chịu như bây giờ thì mình nghĩ ngồi trên thuyền nó cũng rất là đã. Nước thì nó rất là xanh trong nha các bạn. Nước này không phải nước, không biết là nó có đổ về biển không, mình nghĩ không đâu, tại vì phía sau là nó bít rồi. Nhưng mà nước xanh giống như là cái nước mà lúc mà mình vừa xuống tàu ở Phú Quốc á, các bạn có thể thấy dòng nước xanh đó, xanh trong luôn. Rồi ở đây là những chiếc xe đạp điện các bạn có thể thuê ở đây ha, nếu mà các bạn không muốn đi bộ. Nhưng mà mình nghĩ đi bộ thì sẽ hay hơn, và các bạn có thể là chụp hình tự sướng bất kỳ chỗ nào mà mấy bạn thích. Cái dãy ngôi nhà này mình thấy họ kinh doanh về cà phê nè, trà sữa nè, rồi các dịch vụ ăn uống và các sản phẩm tiêu dùng, có đầy đủ hết nha. Mà vẫn chưa mở cửa hết, nên mình nghĩ là một thời gian nữa sẽ bắt đầu. Nào, hãy cùng nhìn lại một vòng nữa nha. Đó. Lát mình đi đến điểm cuối là không có lên đây thì quay cho các bạn một vòng nữa, mình đang đứng trên cầu nè, quan sát rất là dễ. Có một chiếc thuyền đi lại để mình quay cho các bạn xem. Ở đây thì các anh lái thuyền thì mặc cái bộ đồ
thủy thủ á ta, đồ gì không biết nữa. Nhưng mà ngồi để có mấy anh đứng hát như là hát opera vậy đó, mặc cái bộ đồ mà tây cổ trang cổ điển ngày xưa cũng rất là phù hợp. Ở đây có cái đài phun nước và cái tháp đồng hồ, các bạn thấy không? Thì mình không có cơ hội đi đến đây bởi vì chuẩn bị đi thì nó bị mắc kẹt nè. Đó mấy anh nãy mình nói nè. Thật sự thì mấy anh hát không có micro cho nên là các bạn sẽ không nghe gì đâu. Thật sự là ở đây đầu tư rất công phu luôn. Và ban đêm là có diễn ra một cái lễ hội nhạc nước ở đây nữa. Các bạn có cơ hội hãy đến đây đi. Thật sự hãy đến đây trong thời điểm này bởi vì nó miễn phí. Rồi chúng ta sẽ dời đến một cái địa điểm khác nha, tại vì không có thời gian nhiều. Địa điểm thứ hai đó là khám phá nước mắm Phú Quốc. Đặc trưng của nước mắm Phú Quốc. Ở đây thì có khung cảnh 2 chiếc thuyền nè. Và bây giờ thì mình sẽ mời các bạn cùng lắng nghe hướng dẫn viên du lịch tư vấn về cái loại nước mắm này. Gỗ vời lời này người ta kết chính là thành những cái thùng đóng nước mắm và đang xen nhau ở đó là bằng những sợi dây mây gừng có tại đảo Ngọc Phú Quốc của mình. Trong cái loại gỗ cây vời lời này nó có hương thơm chuyên biệt, nó là khi người ta ướp những cái con cá cơm vào trong cái thùng gỗ cây vời lời này thì nó sẽ tiết ra cái chất hương này và cộng hưởng vào trong khu vực sát cá. Nên theo năm tháng hình thành từ 1 năm, 2 năm và tới 3 năm thì nó sẽ cho ra một trong những loại nước mắm ngon nhất cả nước chúng ta, đó là nước mắm nhảy Phú Quốc. Và cái điều kiện thời gian ủ nước mắm Phú Quốc nó cũng sẽ lâu hơn Phan Thiết, vì do điều kiện khí hậu ở khu vực này là khí hậu chuẩn của kiểu nhiệt đới gió mùa. Khí hậu quanh năm độ ẩm nó cao nhưng mà nó không nóng so với khu vực miền Phan Thiết của mình, để làm cho cái xác con cá nó phân hủy nhanh hơn, mà ở đây nó sẽ phân hủy từ từ. Nên nước mắm ở đây á, để đạt độ ngon á, phải từ 2,5 năm và đến 3 năm nha. Đó là một trong những cái điều rất là hay tại đảo Ngọc Phú Quốc của mình. Tí xíu vào trong đó em mời cái đồ mình nếm thử một tí xíu nước mắm để coi nước mắm Phú Quốc và nước mắm Phan Thiết và hoặc là nước mắm Nha Trang mình đi nó khác như thế nào và nó ngon như thế nào. Hầu như miền Trung do là cái khí hậu của nó oi bức quá nhiều nên nước mắm thường cái hậu nó rất là mặn hơn so với miền Nam của mình. Tại vì do để cho con cá nó không bị lên ương nhanh quá thì người ta phải áp dụng cái lượng muối rất là nhiều vào trong đó. Đó. Rồi nói về cái loại sản phẩm thứ hai, và cái loại sản phẩm thì có liên quan tí xíu tới khu vực đảo Ngọc Phú Quốc của chúng ta. Đó là thứ nhất á, là đảo Ngọc Phú Quốc nếu mà mình nhìn từ trên vệ tinh mình nhìn xuống á, với hình dáng là một hình dáng một con cá đang vươn đầu ra khu vực á, là biển Đông. Đó, ý chí là vươn xa vươn mãi của người dân tại đảo Ngọc Phú Quốc của mình. Thì mùa này, ngay trong mùa này đó, vào thời gian này thì ở Quốc mình có một là đây là thuộc dạng vào mùa của cá thu. Đây là một trong những loại cá rất là ngon và tiêu biểu của người dân tại đảo Ngọc Phú Quốc của mình. Trời mấy bạn ơi, trong cái hầm mấy cái thùng nước mắm hồi nãy á, nó có cái mùi nặng dữ lắm, nặng luôn. Bây giờ mình đang tiến vào khu vực sim. Trong này sẽ có rượu sim, mật sim, mứt sim và kẹo sim, cùng với một cánh đồng hoa sim nữa. Rồi bây giờ mời các bạn cùng tham khảo giá nước mắm Phú Quốc ở đây nha. Thì cái loại 43 độ đạm á, thì mình thấy nó mặn vừa thôi. Còn cái loại 40 độ đạm thì nó rất là mặn sau khi thử hai bên. Có lẽ là cái loại 40 độ đạm thì cái thời gian ủ của nó sẽ nhanh hơn, cho nên là cái độ muối á, nó mạnh hơn. Còn bên 43 độ đạm á, thì có thể là thời gian ủ nó lâu nè, cho nên là cái chất của cá nó ra từ từ, nó sẽ giảm được cái độ nó mà tăng cái độ ngon lên. Rồi điểm đến của chúng ta tiếp theo sẽ là sim, mật sim, rượu sim, siro sim và kẹo sim. Tất cả các sản phẩm được chế biến từ sim.
như là một trong những loại thức uống mà được xem như người dân Phú Quốc ai cũng phải uống cái loại rượu này. Mà đặc biệt nhất á, là cái loại rượu sim này, cái độ cồn của nó là không có cao như các loại rượu ở trong mình, như rượu Xuân Thạnh nè, hoặc rượu Đế Phong Điền của mình. Rượu sim mà tại đầu của Ngọc Phú Quốc của mình á, về cái độ á, thì khoảng tầm á, là có 3 loại, một là 10 độ, 2 là 14 độ và 3 là 29 độ. Đó. Uống thấm lâu rồi chứ không thấm sớm nha. Và đặc biệt nhất á, thì cái loại rượu này giúp cho mình là trị nhức mỏi nè, đau khớp xương nè, và đặc biệt nhất là cháy gió trở trời này là rất là ok. Riêng về các chị em trên đoàn của mình á, thì có cái loại mặt sim á. Cái loại mặt sim này thì hầu như những cái người dân ở đảo mà trước đây mà sau khi sinh con á, thì anh chị biết cái điều kiện ở đảo thì hiện nay được phát triển như vậy. Nhưng cách đây khoảng chừng 20 năm về trước á, thứ nhất là đường hàng không chưa có, thứ hai á, đường thủy thì cũng chưa có tàu cao tốc, thì hầu như người dân đây muốn đi vào đất liền là phải đi bằng tàu đánh cá. Cái lộ trình di chuyển rất là lâu, nên sau khi mà người dân ở đây mà nhất là những cái chị phụ nữ mình sinh con tại đảo của mình á, thì hầu như á, là đều uống cái loại mặt sim này giúp á, để lưu thông khí huyết và cũng như là giữ cái nhiệt độ cho cơ thể của mình rất là ngon. Và cái loại mặt sim thì cái loại mặt sim này ngoài công dụng là mình uống nguyên chất ra thì mình còn thể là ngâm rượu nữa rất là tốt. Thì nhưng mà có điểm đặc biệt nha, cái nguồn gốc cái rượu sim xuất phát tại đảo Ngọc Phú Quốc của mình á, là không phải do người dân Phú Quốc mình nghĩ ra. Mà trong quá trình mà giao thương buôn bán đầu những năm thế kỷ thứ 19 á, thì những cái người mà trên miền núi á, miền Sơn Cước ở Tây Nguyên á, trong quá trình đi theo những cái ghe truyền giáo á, chở theo những cái nhà truyền giáo và đi đồng hành trên những cái đò truyền đó, thì đến với vùng đất này lúc bấy giờ là tên Cần Khẩu Quốc, và sau rồi đổi lại là vùng đất Hà Tiên, còn Phú Quốc của mình là con cha đổi thành là Phú Quốc. Thì người ta đến khu vực này, Phú Quốc là một trong những thương cảng sầm uất bắc nhất khu vực vào lúc bấy giờ. Thì bắt đầu người ta đến đây, người ta nhận thấy khu vực là Phú Quốc có một loài cây, và người ta nói là cái cây sim, nhưng mà cây sim ở đâu cũng có, mình đi Đà Lạt cũng có, nó rất là đẹp. Nhưng mà đặc biệt nhất là cái cây sim ở Phú Quốc của mình á, khi nó cho ra trái á, là cái trái nó bự hơn rất là nhiều. Đó, còn cây sim Đà Lạt thì nó cho ra hoa rất là đẹp, nhưng mà cái trái rất là nhỏ hơn. Nhưng mà cái nguồn nguyên liệu chính để làm nên cái rượu sim á, là mình phải sử dụng là cái trái sim cái trái sim lớn à. Mà cái trái sim á, lớn á, thì lưu ý giùm em, nó có hai cái loại giống trái sim nha, một là cây sim và hai là cây muôn. Nên có số anh chị hỏi quý, ủa đi bên đường thường tôi thấy cũng nhiều ở ngoài, nhưng mà không, xin thưa đó không phải à. Cái đó là cái cây muôn, trong vườn của mình cũng có, đó là cây muôn. Còn cái cây sim á, là cái trái nó phải bự như gì nè. À, nói trái bự là anh giơ ngón tay lên nha mọi người. Còn trong vườn này anh nói là mấy trái này trái non thôi, chưa có trái chín tím. Nhìn cái hoa này, cái cây này, các bạn nhớ đến cái bài hát nào không? Rừng hoang đẹp nhất hoa màu tím, chuyện tình thương nhất chuyện hoa sim. Nào để mình cùng đi lén vào cái hầm rượu này nha, cho các bạn xem. Ồ, rất là nhiều, bao la luôn. Xin quý khách đừng chạm tay vào lưu rượu. Hỏi cái người trên miền Sơn Cước á, để chỉ cho cách làm cái rượu này thì người trên miền Sơn Cước người ta mới chỉ á, là mình lấy á, một cái lớp sim mình áo ở phía dưới trước, sau đó tới một lớp đường, rồi sau một lớp sim, một lớp đường, một lớp sim áo lên. Và trong cái quá trình mà để cho nó lên men cộng hưởng với khí hậu tại đảo Ngọc Phú Quốc của mình á, nó tiết ra một cái nước cốt mà mình hay gọi là cái nước mứt á. Do nơi đây là chứa được những cái trang sức rất là cao cấp của Ngọc Tiền mà giờ bên trong tham quan, thì anh chị mình hỗ trợ giúp giùm em đeo lên một cái thẻ định vị cũng như là bảo vệ trong quá trình mình di chuyển vùng này. Rồi bây giờ thì điểm đến cuối cùng của chúng ta đó là trại nuôi cấy ngọc trai Ngọc Hiền. Mời các bạn cùng theo chân Quang đi tham quan ở đây xem nó có những cái gì ha. Gia đình mình nghe một số thông tin tại đây luôn cho gia đình. Sau đây em xin chia sẻ công ty có nuôi 3 loại giống chai cơ bản để mình nuôi cấy trái ngọc. Giống chai nhỏ có tên gọi là Akoya, mình nuôi cấy có thời gian là 3 năm. Sau khi 3 năm bắt buộc mình phải khai thác lấy ngọc. Nếu không con chai nó tự đập chết và đào thải thẳng viên ngọc ra ngoài, mình sẽ mất ngọc rồi. Còn đây là giống chai đen Tahiti, mình nuôi cấy trong thời gian là 4 đến 7 năm. Mình nuôi nó sẽ cung cấp cho ra viên ngọc ra màu đen ánh xanh, đen ánh xám hoặc đen ánh tím ạ. Còn đây là giống chai Maxima, mình cũng nuôi cấy trong thời gian là 4 đến 7 năm. Mình nuôi lâu nó sẽ cho ra viên ngọc có kích thước lớn hơn, to hơn. Còn về màu sắc hoàn toàn là tự nhiên. Cụ
tô cao viên môi con trai màu gì nó sẽ cho cao viên ngọc là màu đó. Em ví dụ như giống chai Maxima viền môi con trai màu vàng xanh, nó sẽ cho cao viên ngọc là màu vàng xanh. Dạ đây, còn giống chai đen Tahiti viền môi con trai có màu đen ánh xanh, nó sẽ cho cao viên ngọc là màu đen ánh xanh tương tự. Cái đây là viên viên từ mẫu giống trai ba nón ngọc, có nghĩa là con có và con không. Viên ngọc nó có, nó sẽ nằm ngay vị trí tới vùng trứng của con trai, mình sẽ mổ ra ngay vị trí tới vùng trứng của con trai ạ. Dạ đây. Trong chai nhỏ chỉ cho ra viên ngọc có kích thước từ 40 ly đến 90 ly theo gia đình. Mình có thể truyền tay nhau và xem rồi. Dạ đây. Mình có thể truyền tay nhau xem. Để ban đầu có được những viên ngọc trai, nó rất là phổ biến, em xin chia sẻ hai cách để mình phân biệt đâu là ngọc trai thật và đâu là ngọc trai giả. Cách đầu tiên là mình mai sát hai viên ngọc với nhau, nó sẽ tạo cho mình một lớp bột phấn của thật sự, đó là ngọc trai thật. Còn ngọc trai giả nó sẽ không có bột phấn nào cả. Dạ đây gia đình ạ. Cách thứ hai là mình dùng qua ngọn lửa, mình hao qua lửa ngọc trai thật nó sẽ hấp thụ nhiệt và nóng lên, còn ngọc trai giả nó sẽ biến dạng và có mùi hôi. Nhân dịp công ty bên em có chương trình cho mini game trúng thưởng dành cho đoàn của mình, em sẽ đưa ra câu hỏi thì sẽ trả lời bằng cách giơ tay. Ở đây thì có các chị nhân viên đang gọi là này là cái gì ta, mình cũng không biết gọi là cái gì luôn. Mấy chị đang chửi ngọc trai hay là sao ta? Thôi để cho mấy chị làm gì đừng phân tâm, đi coi giá ha. Giá thành ở đây thì mình thấy mỗi món nó tầm khoảng từ 500 600 cho đến là 2 triệu ngoài những cái vật phẩm ở đây, và sẽ có những cái món mà lên tới gần cả 100 triệu cũng có luôn. Với những viên ngọc trai đen thì nó giá thành của nó rất là cao. Ở đây thì mình chưa thấy ngọc trai đen, mình chỉ thấy ngọc trai ánh đen, ánh xám thôi. Đó, giá cho các bạn tham khảo nha. Trong ngoài ra thì trong này có bóp da cá sấu luôn. Bóp này mình thấy đâu tầm khoảng 1 triệu ngoài á. Đó, ở đây có viên ngọc trai đen nè. Giá thành của ở đây là tầm khoảng 40 mấy triệu cho mấy món này, 40 mấy, 20 mấy, 60 mấy cũng có luôn. Rồi giờ về đó mọi người, giờ đi ăn cái về. Đi ăn thì không có ăn cá ngựa đâu, nhưng mà thấy con cá ngựa nên mình quay cho các bạn xem. Ăn một quán hải sản ven biển. Ở đây thì cái này, chỗ này gọi là làng chài Hàm Ninh. Đó, quay các cá ngựa cho các bạn. Một con chỉ có 20.000 thôi nha, nhưng mà không có nuôi được cho nên mình không có nước biển để nuôi cho nên không mua, nhưng mà thấy nó thấy cưng quá. Còn con này con gì, con hải long hả ta? Con thẳng con hải long quá. Còn con này con hải mã. Đó, đẹp ha, cưng ghê vậy đó. Rồi, ở đây thì ngoài món này ra sẽ có những cái món đặc sản khác nữa. Ví dụ như là tiêu nè, mấy cái món khô nè. Ở đây thì bạn hỏi cái món hải sâm. Món gì vô? Con sao biển nè. Tiêu sợi như bịch hả? Tiêu sọ. Xé, trời ơi, đứt cái giò ra. Thôi ăn xong rồi chuẩn bị lên xe khởi hành một chuyến hành trình dài từ Phú Quốc về Rạch Giá bằng tàu, và bắt đầu đi xe về Cần Thơ nữa. Rồi xin chào và hẹn gặp lại nha.